Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 121, sau khi Vương Lâm cùng Cổ Yêu phối hợp phá tan thiên kiếp, hai người liền tách nhau ra chia mỗi người một hướng rồi biến mất. Thiên kiếp tan biến, từ trong đống đổ nát của Thiên Yêu Thành, năm lão giả như cảnh tượng đổ nát ở nơi này quát lớn nói: "Thiên kiếp khốn nạn, Cổ Vân Độn, người lăn ra đây cho ta." Lời mấy lão vừa dứt, Cổ Vân Động đã ngay lập tức xuất hiện cung kính đáp: "Tôn nhi Vân Độn xin ra mắt ngũ vị lão tổ ra. Ta cho ngươi thời gian 3 tháng phải khôi phục nơi đây lại như lúc ban đầu, nếu không lão tử ném ngươi vào long đàm rồi giam ngươi 100 năm. Lão tổ yên tâm, Tôn nhi nhất định sẽ khôi phục lại Cổ Yêu Thành." Tên kia được lão tổ tông nhìn trúng, 3 tháng sau đưa hắn về long đàm. Dứt lời, năm lão già nhìn qua đống hoang tàn, cơ thể lóe lên rồi biến mất. Cùng lúc đó, Vương Lâm đã xuất hiện ở một nơi cách xa vạn dặm. Nhận thấy sắp đột phá vấn đỉnh, Vương Lâm lập tức lấy ra một lệnh bài, tiến vào động phủ. Vừa vào, Vương Lâm đã khoanh chân ngồi xuống, ngay sau đó, tiên ngọc được anh ấy ném ra xung quanh người. Tiếp đó, anh ấy lấy ra vấn đỉnh chi tinh do Chu Giật tặng, rồi nhắm mắt bắt đầu quá trình luyện hóa để đột phá. Nhất thời trong cơ thể Vương Lâm, tiên lực trở thành ngọn lửa vô hình, bao bọc lấy nguyên thần. Sau đó, nó kết hợp với tiên lực để tạo thành nguyên khí. Cuối cùng, khi nguyên khí dần ngưng tụ thành một giọt nước trong suốt, nó liền kết tinh thành vấn đỉnh chi tinh của riêng Vương Lâm. Cùng lúc đó tại Hắc Tháp, một thực thể bí ẩn trong bộ giáp đen đã thức tỉnh, hắn đang quan sát và toan tính việc hút lấy sức mạnh của Vương Lâm. Bởi vậy, hắn liền sai lão già lúc trước dẫn hổ bào đi hành động. Cùng lúc đó, Vương Lâm đang trong lúc nhắm mắt ngưng thần thì bất chợt cơ thể rung lắc dữ dội, dường như việc đột phá gặp trục trặc. Ngay khoảnh khắc nguy hiểm, vấn đỉnh chi tinh của Chu Giật đang nằm trong đan điền lập tức lao vào cánh nguyên thần. Sau đó nó tự tan vỡ, truyền toàn bộ nguyên khí vào để bồi đắp cho vấn đỉnh chi tinh đang hình thành của Vương Lâm. Nhờ có sự giúp sức này, vấn đỉnh chi tinh của Vương Lâm tăng kích thước nhanh chóng, cánh nguyên thần ổn định trở lại. Cuối cùng, cánh nguyên thần co rút lại, ôm trọn lấy vấn đỉnh chi tinh mới thành hình. Vương Lâm ngồi yên tại chỗ, chính thức bước vào vấn đỉnh. 10 năm trôi qua, lúc này tại Thiên Yêu Thành, Cổ Vân Độn vẫn đang dõi ánh mắt nhìn về phía trước, trong đầu không ngừng nghĩ đến Vương Lâm. Cùng lúc đó, tại một thành trì khác, Mạc Lệ Hải bây giờ đã trở thành phó soái, hắn cũng đang nhìn xa xăm thì thầm nói: "Vương huynh, rốt cuộc ngươi đã đi đâu?" Trong khi thế giới bên ngoài biến chuyển, Vương Lâm vẫn ngồi yên như tượng trong động phủ suốt 10 năm không nhúc nhích. Cuối cùng, cái cánh nguyên thần của hắn xuất hiện những vết nứt li ti rồi vỡ vụn hoàn toàn. Sau một hồi nguyên thần mới ở dạng thực chất, tỏa ra một nguyên khí lấp lánh bay ra ngoài, hấp thụ nốt tàn tích của cái kén rồi nhập vào thể xác. Vương Lâm mở mắt, đôi đồng tử rực sáng, sau 700 năm tu đạo, hắn chính thức bước vào cảnh giới vấn đỉnh. Mở mắt ra, Vương Lâm chỉ lạnh lùng nói: "Vấn đỉnh." Lời anh ấy vừa dứt, cảnh tượng lập tức thay đổi. Tại Hắc Tháp trên chiến trường viễn cổ, đôi mắt trong bộ giáp đen bùng lên u quang. Thực thể này đã chờ đợi 10 năm để hút lấy nguyên khí của một tu sĩ vấn đỉnh vừa mới thành hình. Ngay lập tức, hắn triệu hồi những khúc xương đen từ lòng đất, kết hợp với một chiếc hộ uyển đầy ma hỏa từ bộ giáp để tạo thành một cánh tay xương đen kịt. Chớp mắt, một vòng xoáy đen khổng lồ xuất hiện trên bầu trời. Thực thể này ra lệnh cho cánh tay quát: "Đi đi, mang nguyên khí về đây." Trong động phủ, Vương Lâm vừa đứng dậy thì phát hiện một vòng xoáy đen xuất hiện, không một tiếng động ngay trên đỉnh đầu. Nhận thấy sự nguy hiểm, hắn lập tức lấy lệnh bài động phủ ra để truyền tống rời đi. Vừa lúc cơ thể hắn bắt đầu mờ ảo để thuần di, bộ xương tay đen kịt từ vòng xoáy lao xuống chộp tới. Rất may, Vương Lâm kịp thời biến mất ngay trước khi đòn tấn công chạm vào người, cánh tay xương khô kia hụt mất mục tiêu liền biến mất. Tuy nhiên, do bị cánh tay quấy nhiễu, Vương Lâm đã bị truyền tống tới một đồng bằng xa lạ thuộc Hỏa Yêu quận với vẻ mặt âm trầm. Thế nhưng, vòng xoáy đen kia lại một lần nữa xuất hiện trên bầu trời với tốc độ kinh người, bám đuổi theo hắn như hình với bóng. Lần này, Vương Lâm không chọn cách tháo chạy nữa, hắn đứng lại, ánh mắt sắc lạnh nhìn chằm chằm vào vòng xoáy muốn chiến với cánh tay kia. Thế vậy, cánh tay liền hóa khổng lồ rồi liền chụp về phía anh ấy. Đối diện với nó, Vương Lâm lập tức tung ra tịch diệt chỉ đón đỡ. Thế nhưng ngay khi va chạm, chỉ thấy uỳnh một tiếng, thần thông mà Vương Lâm thi triển đã ngay lập tức bị bàn tay khô héo kia phá tan. Nhìn nó, Vương Lâm lập tức thuấn di chạy đi. Vừa đi, anh ấy vừa lẩm bẩm: "Cho dù ngươi là ai cũng đừng chọc đến ta." Dứt lời, Vương Lâm liền bước một bước dài, nháy mắt đã biến mất. Trong nháy mắt, khi Vương Lâm rời đi, trong bảo tháp trên chiến trường viễn cổ truyền ra một thanh âm thì thào nói: "Không hổ là người nghịch tu, thế nhưng nhiều năm qua, tất cả những người mới đáp vấn đỉnh đều bị ta thôn phệ, người cũng không ngoại lệ." Cùng lúc này, Vương Lâm đã xuất hiện ở tại một nơi hoang vắng. Vừa tới, thanh âm trong đầu đã vang lên nói: "Cánh tay kia rốt cuộc là cái gì?" Nói rồi, cảm nhận phía xa có cấm chế, anh ấy lập tức đi tới đó. Thế nhưng khi tới gần, Vương Lâm lại thấy nơi này không có gì đặc biệt. Đang định rời đi thì bất chợt, vòng xoáy và cánh tay kia lại một lần nữa xuất hiện. Không chần chừ, Vương Lâm lập tức nhảy vào bên trong cấm chế.
Nhất thời, cảnh tượng kỳ ảo và mới lạ bên trong cấm chế lập tức hiện ra, trước mắt Vương Lâm là hàng ngàn, hàng vạn cây cối xanh tốt. Nhìn kỹ lại, Vương Lâm nhận ra nơi này chứa hàng ngàn cây thăng tiên quả. Cùng lúc đó bên ngoài, cánh tay kia đang cưỡng ép phá vỡ cấm chế làm nơi đây rung động. Còn Vương Lâm, ngay khi phát hiện thăng tiên quả chỉ có tác dụng làm hưng phấn, anh ấy lại chưa sử dụng nó ngay. Tuy nhiên ở bên ngoài, cánh tay xương đen khổng lồ kia đã phá tan được cấm chế và phủ xuống nơi này. Thế vậy, Vương Lâm lấy ra tiên kiếm. Trong khoảnh khắc bàn tay xương đen khổng lồ kia ập tới, Vương Lâm hai mắt hắn lộ ra hồng quang. Sau đó, tiên kiếm chém ra từng đạo ánh sáng, đồng thời phía sau, tiên kiếm cũng phóng theo như một con rồng lao về phía trước. Khoảnh khắc xương đen đụng vào tiên kiếm, hàng loạt tiếng liên keng dữ dội như sắt thép tỏa ra, làm nơi đây rung động. Chớp mắt sau, tiên kiếm lại bị cánh tay khô kia chụp lấy rồi cầm vào trong tay. Thấy thế, Vương Lâm gầm lên, trong mắt ánh đỏ bạo phát. Tức thì, một vòng xoáy bạo nộ, Vương Lâm đang hấp thu ma khí từ tứ phía. Sau đó, một chỉ như một ngón tay khổng lồ từ hư không phóng ra. Chỉ trong tích tắc, một đòn công kích kinh người đã ầm ầm đập vào cánh tay, khiến nó phải dùng toàn lực chống đỡ. Tiên kiếm nhân cơ hội cũng thoát ra được. Tuy nhiên, ngay khi Vương Lâm muốn đi, trong phạm vi nghìn trượng lập tức bị một luồng ma lực bao phủ rồi tạo thành một nhà lao. Vẻ mặt Vương Lâm trở nên âm trầm, hắn bước đi từng bước lên không trung, tay phải bấm pháp quyết hóa thành một chưởng vỗ về phía màn chắn. Trong nháy mắt, khi một chưởng của Vương Lâm đánh vào, một vụ rung động bạo phát. Tuy nhiên, màn chắn kia vô cùng vững chãi. Biết mình không thể thoát ra dễ dàng, Vương Lâm liều mạng, trong mắt lóe lên u quang, hắn cúi đầu nhìn những cây thăng tiên quả. Bàn tay khẽ động, Vương Lâm vung tay, tất cả thăng tiên quả trong phạm vi nghìn trượng lập tức rời khỏi cây, bay lên không trung. Chớp mắt sau, hàng vạn thăng tiên quả trên bầu trời đột nhiên vỡ vụn, chất dịch bên trong ngưng tụ lại rồi liên tục cô đọng. Sau đó, nó ngay lập tức bị Vương Lâm hấp thu, hàng ngàn hàng vạn dòng chất lỏng trong nháy mắt đã đi vào cơ thể anh ấy. Trong nháy mắt, khi giọt thăng tiên quả này lọt vào miệng, toàn thân Vương Lâm đột nhiên chấn động, tất cả những cảm giác kỳ dị chứa bên trong tiên quả lập tức tăng mạnh lên rất nhiều, giống như từng luồng sấm sét đang nổ vang trong đầu Vương Lâm. Dưới sự kích thích dữ dội đó, tâm thần Vương Lâm đột nhiên đứng trên đỉnh của sự hưng phấn, luồng hưng phấn được hắn ép xuống, tạo thành động lực của cơ thể. Đúng lúc này, nguyên thần đang bị ma khí quấy nhiễu, muốn rời khỏi cơ thể, đột nhiên ngừng lại. Hai mắt Vương Lâm trở nên đỏ bừng, trên mặt hắn nổi rõ gân xanh, giống như đang phải chịu đựng sự đau đớn cực điểm. Vương Lâm gầm lên một tiếng quát, "Phắn cho ta!" Dứt lời, âm thanh hóa thành những tiếng sấm sét nổ ầm ầm khắp bốn phía. Vương Lâm mạnh mẽ ngẩng đầu, hai tay vung lên, trong cơ thể bùng ra một lực lượng vô cùng mạnh mẽ, giao chiến với yêu khí từ bàn tay kia. Tiếp theo, Vương Lâm lại tiến về phía trước một bước, ngón út tay trái không chút do dự, chỉ thẳng về phía trước, một đòn hoàng tuyền chỉ đánh ra. Một chỉ hoàng tuyền có thần thông đã gần tiếp cận đến hạ phẩm tiên thuật, một chỉ vừa xuất ra lập tức làm cho một phiến không gian sụp đổ và vỡ vụn. Khoảnh khắc va chạm, nó làm trời đất như muốn tan chảy, toàn bộ đổ sập, trời đất quay cuồng, khắp nơi khói bụi tung bay tứ tán. Cuối cùng, một chỉ kia đã phá tan được công kích từ phía cánh tay đen kịt. Cùng lúc đó, trong hắc tháp trên chiến trường viễn cổ, trong áo giáp đột nhiên truyền ra một tiếng gầm giống đầy phẫn nộ. Tiếp theo, một luồng ý chí khổng lồ điên cuồng từ trong lao ra, rồi dung nhập vào trong hư vô, muốn gia tăng năng lượng để công kích Vương Lâm. Và liệu rằng tiếp theo trong tập 122, Vương Lâm có thoát được cảnh truy sát hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!